ya guys ya. Ayo kita makan ya. Oke, kita makan guys. Penasaran yang itu apa? Saya lagi nonton, ada suara. Udah habis. Flash refill ya, jangan tanya buat flash refill tur. Là cái nhóm yêu vui giải hạn như này. Trình độ kỹ thuật rất chênh lệch. Thế ra là cái ông chủ tịch của Liên đoàn bóng đá Indonesia ông phải hiểu ngay rằng muốn dự World Cup thì phải tuyển ngay mấy cái ông có gốc gác Hà Lan. Cho ta đã thủ phạt cao gió đỏ. Số 25 là người đã phạt lỗi, đó là Sima Sunda. Mình nghĩ rằng ít nhất là cũng phải bổ sung mà mấy ông ngoại hình mới cân, cũng phải khoảng 3 đến 4 ông ngoại hình